Chào quý vị đã cùng quay trở lại với bản tin điểm tin quốc tế và tôi là Quang Huy. Để mở đầu chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị sẽ cùng với chúng tôi tìm hiểu về động thái của Mỹ và đồng minh liên quan đến việc Trung Quốc làm luật ở Biển Đông. Luật hải cảnh mới của Trung Quốc sẽ không ảnh hưởng gì đến hoạt động của Hải quân Mỹ ở Biển Đông, tờ Stars and Stripes dẫn lời Bộ Quốc phòng Mỹ ngày 2 tháng 9 cho hay. Theo đó, Trung tá Martin Maynard khẳng định Mỹ sẽ tiếp tục cử máy bay quân sự và tàu chiến đến bất kỳ nơi nào mà luật pháp quốc tế cho phép. Tuyên bố của Lầu Năm Góc được đưa ra sau khi Trung Quốc tự ban hành yêu cầu mới có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9, đòi hỏi các loại tàu lặn, tàu hạt nhân, tàu chở vật liệu phóng xạ, tàu chở dầu, hóa chất, khí đốt, các chất độc hại và những tàu được coi là mối đe dọa với an toàn giao thông hàng hải của Trung Quốc phải khai báo trước khi tiến vào Biển Đông. Đáng chú ý, Phó Đô đốc Tuần duyên Mỹ Michael McAllister còn cảnh báo yêu cầu mới của Bắc Kinh sẽ dẫn tới xung đột tiềm tàng trên Biển Đông. Nói với đài CNN hôm nay, Phó Đô đốc cho rằng rõ ràng quy định mới đi ngược những thỏa thuận và thông lệ quốc tế. Nếu được thực thi, những quy định đó sẽ tạo nền tảng cho bất ổn, xung đột ở khu vực. Truyền thông Mỹ còn đặt ra viễn cảnh nếu Mỹ và đồng minh quyết không tuân theo luật mới của Trung Quốc, và điều này dường như là chắc chắn, thì Bắc Kinh sẽ phản ứng ra sao? Theo Alessio Batalano, giáo sư chiến tranh và chiến lược tại King's College ở London cho biết, đối với Biển Hoa Đông và vùng biển xung quanh quần đảo Senkaku, vốn đang tranh chấp giữa Trung Quốc và Nhật Bản, việc thực thi nghiêm ngặt các quy tắc hàng hải mới chắc chắn sẽ dẫn đến một cuộc đụng độ giữa các bên. Hoàn Cầu Thời báo, tờ báo nổi tiếng với giọng điệu diều hâu của chính quyền Bắc Kinh, cũng khẳng định điều này. Nếu tàu quân sự xâm phạm lãnh hải của Trung Quốc mà không thông báo trước, nó sẽ bị coi là hành động khiêu khích thô bạo và quân đội Trung Quốc sẽ xua đuổi, hoặc thậm chí có biện pháp cứng rắn hơn để trừng phạt những kẻ xâm lược. Trích tuyên bố của một chuyên gia được Hoàn Cầu đăng tải. Trung Quốc đã gia tăng áp lực pháp lý đối với Senkaku kể từ năm 2013, khi nước này đơn phương tuyên bố thành lập vùng ADIZ ở Biển Hoa Đông. Mặc dù chưa có đụng độ nghiêm trọng nào xảy ra, nhưng theo giới phân tích, bất kỳ điều gì cũng có thể trở thành ngòi nổ cho chiến tranh xảy ra. Và trong tình hình đối đầu gay gắt giữa Trung Quốc với Mỹ và đồng minh như hiện nay, một khi súng đã nổ thì rất khó để thu hồi. Được biết, quy định của Trung Quốc được các bên xem là trái với luật pháp quốc tế. Theo Công ước của Liên Hiệp Quốc về luật biển năm 1982 UNCLOS, tàu thuyền của tất cả các quốc gia đều được hưởng quyền đi qua vô hại trong lãnh hải mà không làm phương hại đến hòa bình, trật tự hay an ninh của quốc gia ven biển. Các quốc gia ven biển không được quyền cản trở việc đi qua không gây hại của tàu thuyền nước ngoài, không được phép yêu cầu tàu thuyền nước ngoài đi qua lãnh hải của mình phải xin phép hoặc thông báo trước. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh và tiếp tục chương trình ngày hôm nay. Xin mời quý vị sẽ cùng đến với phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, sự ủng hộ của Nhật Bản dành cho Đài Loan khiến Bắc Kinh không mấy dễ chịu. Mới đây, chuyên gia Trung Quốc còn cho rằng chính Hoa Kỳ đã yêu cầu Nhật Bản đóng vai trò lớn hơn đối với an ninh khu vực. Theo đó, thì với tư cách là đồng minh của Mỹ, Nhật Bản đã trở thành một con tốt để Hoa Kỳ gây sức ép lên Trung Quốc. Vừa qua, đại diện của Trung Quốc và Taliban đã có cuộc hội đàm bàn về sáng kiến vành đai và con đường, dự án cơ sở hạ tầng đầy tham vọng của Bắc Kinh. Hai bên tiếp tục cam kết hợp tác sâu rộng. Chính quyền Trung Quốc một lần nữa đã nhấn mạnh tương lai và vận mệnh của đất nước hiện đang nằm trong tay người dân Afghanistan. Cũng liên quan đến Taliban, thì lực lượng này dự kiến công bố chính phủ mới sớm nhất là vào ngày 3 tháng 9. Các tay súng Hồi giáo cam kết sẽ bảo vệ các quyền con người và không trả thù những người từng làm việc cho chính quyền cũ. Trong khi đó, thì truyền thông đưa tin tổ chức Hồi giáo cực đoan Al-Qaeda bị cáo buộc đã tham chiến cùng Taliban để chống trả lại nhóm kháng chiến ở thung lũng Panjshir. Và người dân địa phương cho biết rằng giao tranh bắt đầu từ đêm 1 tháng 9, phần lớn dân thường đã chạy khỏi vùng chiến sự. Đáng chú ý, một quan chức cấp cao của Taliban mới đây cho biết rằng phụ nữ sẽ có một số vai trò trong chính quyền mới, nhưng họ không được bổ nhiệm vào bất kỳ một vị trí quan trọng nào của chính phủ. Thông tin được đưa ra trong cuộc phỏng vấn với đài BBC với ông Abbas Senekzai, phó văn phòng chính trị của Taliban ở Qatar. Vâng, thưa quý vị, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova vừa cho biết rằng Moscow sẽ xem xét công nhận các chính quyền mới của Afghanistan sau khi một chính phủ toàn diện được thành lập ở nước Nam Á. Theo bà Zakharova, thì Nga luôn nhấn mạnh sự cần thiết phải biến Afghanistan thành một quốc gia hòa bình, độc lập và ổn định về kinh tế. Cũng liên quan đến Nga, thì mới đây phát ngôn viên của Điện Kremlin Dmitry Peskov cũng đã nêu đích danh Liên minh Hoa Kỳ-Ukraine thực chất chỉ là chống lại Nga, chứ không mang lợi ích gì cho Ukraine. Ông cảnh báo việc Washington viện trợ quân sự cho Kiev có thể sẽ dẫn đến những hành động nguy hiểm, khó lường
từ phía Ukraine trong nỗ lực giải quyết xung đột nội bộ ở phía đông nam của nước này bằng vũ lực. Và trong một diễn biến khác thì Tổng thống Ba Lan đã chính thức ký văn bản ban hành tình trạng khẩn cấp ở khu vực biên giới Belarus, một động thái được cho là chưa từng có tiền lệ ở quốc gia này nhằm đối phó với tình trạng di cư bất hợp pháp. Bên cạnh đó thì EU cáo buộc Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã sử dụng những người di cư từ các quốc gia Trung Cận Đông như là một chiêu trò chính trị nhằm gây ra cuộc chiến hỗn loạn lên EU. Một số tin nóng khác, hãng tin Kyodo đã vừa cho biết Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga sẽ từ chức sau 1 năm tại vị. Theo đó thì ông Suga sẽ không tham gia tranh cử trong cuộc đua vào ghế lãnh đạo Đảng Dân Chủ Tự Do cầm quyền vào tháng 9 năm nay. Hàng nghìn người đã biểu tình ở trung tâm thủ đô Bangkok vào thứ Năm 2 tháng 9 để kêu gọi Thủ tướng Prayut Chan-o-cha từ chức và nói rằng họ sẽ trở lại mỗi ngày cho đến khi ông rời nhiệm sở. Cuộc biểu tình tại giao lộ Asoke ở trung tâm Bangkok vừa qua là một trong những cuộc tụ tập lớn nhất trong năm, bất chấp cảnh báo các cuộc biểu tình vẫn bị cấm để phòng Covid-19. Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, vào ngày 2 tháng 9 vừa qua, Malaysia một lần nữa lập kỷ lục không mong muốn với số ca nhiễm Covid-19 mới là 20.988 ca, chính thức nâng tổng số ca nhiễm ở quốc gia này lên 1,78 triệu. Sau khi triển khai tiêm hỗn hợp hai loại vaccine ngừa Covid-19 cho 1,5 triệu người, ngày 2 tháng 9, Bộ Y tế Thái Lan cho biết kết quả ghi nhận khá tích cực khi không có sự ảnh hưởng đáng ngại nào tới sức khỏe những người đã tiêm chủng. Quý vị thân mến, hôm 2 tháng 9, 12 triệu trẻ em Pháp đã đi học lại trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 vẫn đang hoành hành ở đất nước hình lục lăng này. Nhằm kiềm chế tốc độ lây lan của coronavirus, chính phủ Pháp đã ban hành quy định đeo khẩu trang bắt buộc, sát khuẩn tay khi đến lớp và giữ khoảng cách. Hãy cùng chuyển sang một số thông tin ở khu vực khác. Trong khi New York hứng chịu vì lũ lụt, thì bang California vẫn oằn mình giữa giặc lửa. Đám cháy Candle Fire bùng phát vào giữa tháng 8 đến nay vẫn chưa được kiểm soát và đang tiếp tục lan rộng, đã buộc giới chức Mỹ ban bố tình trạng khẩn cấp cháy rừng tại khu vực này. Trong khi đó, Tổng thống Biden mới đây đã cam kết hỗ trợ mạnh mẽ cho các bang ở vùng Đông Bắc và vùng Vịnh bị tàn phá bởi cơn bão Ida, cùng với các bang miền Tây bị bao vây bởi cháy rừng. Ông cũng nhắc nhở rằng cuộc khủng hoảng biến đổi khí hậu đã đến. Theo hãng tin Reuters, một vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra ở Flemington, bang Connecticut của Mỹ sau khi một chiếc máy bay phản lực đâm vào một tòa nhà thuộc tập đoàn của cựu Tổng thống Donald Trump. Vụ việc khiến tất cả 4 người trên phương tiện xấu số thiệt mạng và 2 người khác bị thương. Còn bây giờ như thường lệ sẽ là một số thông tin về kinh tế. Thưa quý vị, Hàn Quốc vừa cho biết rằng là công ty sản xuất ô tô Mercedes-Benz và 3 hãng khác sẽ tự nguyện triệu hồi gần 1.700 xe để sửa chữa các bộ phận bị lỗi. Đây là đợt triệu hồi mới nhất trong hàng loạt đợt triệu hồi của các hãng xe và các nhà nhập khẩu xe tại Hàn Quốc do các bộ phận của xe gặp vấn đề. Mới đây, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cam kết sẽ lập sàn chứng khoán tại thủ đô Bắc Kinh. Theo đó, chính phủ nước này sẽ tiếp tục hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ đổi mới và phát triển. GDP quý vừa qua của Ấn Độ tăng đến 20,1% so với cùng kỳ 2020 nhờ nới lỏng các biện pháp phong tỏa. Theo Bộ Thống kê Ấn Độ, tăng trưởng mạnh nhờ gia tăng trong lĩnh vực sản xuất, xây dựng và tiêu dùng. Theo Bộ Nông nghiệp Campuchia, thì nước này đã xuất khẩu 24.847 tấn hạt tiêu ra nước ngoài trong 8 tháng đầu năm nay, con số tăng đến 551% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong số các điểm tiêu thụ thì riêng Việt Nam đã mua 24.476 tấn, trở thành thị trường lớn nhất của Campuchia. Thưa quý vị, chỉ số giá tiêu dùng sơ bộ của Eurozone ghi nhận mức tăng 3% trong tháng 8, có thể là mức cao nhất của thập niên qua nếu như được xác nhận chính thức. Đức và Pháp cũng đã báo giá tiêu dùng cao nhất trong nhiều năm vừa qua. Quý vị đã vừa theo dõi những cập nhật mới nhất về tình hình thế giới. Còn bây giờ, từ khóa đáng chú ý trong ngày hôm nay với hơn 500.000 lượt tìm kiếm, đó chính là Siddharth Shukla, nam diễn viên người Ấn Độ, được nhiều người biết đến sau bộ phim đình đám Cô dâu 8 tuổi. Chiều 2 tháng 9, truyền thông Ấn Độ đưa tin nam diễn viên đã qua đời sau cơn đau tim. Anh hưởng dương 40 tuổi và trên Twitter, bạn bè, đồng nghiệp và người hâm mộ chia sẻ tin buồn trong bàng hoàng. Nhiều người xót xa trước sự ra đi đột ngột của một tài năng. Được biết rằng Siddharth Shukla sinh năm 1980 tại Mumbai, Ấn Độ. Anh được biết đến đầu tiên với vai trò là người mẫu. Theo đài CNN, hồi năm 2005 thì Siddharth đã đăng quang người mẫu xuất sắc nhất thế giới tại Thổ Nhĩ Kỳ. Sau đó thì anh dấn thân sang nghề diễn và được nhiều khán giả ở nhiều nước châu Á nhớ đến với vai nam chính trong bộ phim đình đám Cô dâu 8 tuổi. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế và trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay, như thường lệ mời quý vị sẽ cùng đến với một thông tin có lẽ là nhiều người hâm mộ ban nhạc huyền thoại ABBA đã mong chờ từ lâu.
Sau bao tháng ngày chờ đợi, người hâm mộ của ABBA vừa nhận được tin vui từ ban nhạc huyền thoại từ Thụy Điển. ABBA sẽ ra album mới và cũng có kế hoạch biểu diễn trở lại sau hơn 4 thập kỷ tàn rã. Cụ thể, hãng tin Reuters dẫn tuyên bố ngày 2 tháng 9 của ABBA cho biết album mang tên Voyage sẽ ra mắt vào ngày 5 tháng 11 tới. Album sẽ bao gồm 10 bài hát, trong đó tên 2 bài được tiết lộ là I Still Have Faith in You và Don't Shut Me Down. Các thành viên của nhóm cũng tuyên bố về đêm nhạc mở màn cho chuỗi lưu diễn của nhóm và sự kiện này sẽ diễn ra tại London, Anh vào tháng 5 năm sau. Hiện tại, các thành viên trong ABBA đều đang rất phấn khích trước những kế hoạch mới mà cả nhóm sẽ cùng thực hiện trong thời gian tới. Chia sẻ với truyền thông, họ nói rằng mình rất vui và háo hức với những kế hoạch mới, với những điều bất ngờ khó đoán trước. Chúng tôi đều cảm thấy rằng sau gần 40 năm mới hợp tác trở lại trong công việc, mọi chuyện đều trở nên vui vẻ dễ chịu hơn, thời gian dường như ngừng lại và chúng tôi như vừa trải qua một kỳ nghỉ ngắn để lấy lại sức lực và tinh thần, rồi chuẩn bị cho một cuộc hành trình, một trải nghiệm vui vẻ mới. ABBA là một trong những nhóm nhạc thành công nhất lịch sử thế giới với hàng trăm triệu album được bán ra từ năm 1972. Tuy chỉ hoạt động 10 năm, âm nhạc của họ để lại nhiều dấu ấn trong lòng khán giả và truyền cảm hứng cho nhiều nghệ sĩ đàn em. Nhiều đĩa đơn như Fernando, Mamma Mia, Dancing Queen, Knowing Me Know You, Name of the Game từng đoạt quán quân bảng xếp hạng Anh. Album ABBA Gold năm 1992 là CD đầu tiên có hơn 1.000 tuần trụ hạng. Thông tin về nhóm nhạc ABBA cũng đã kết thúc bản tin điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Chúc quý vị sẽ có một cuối tuần vui vẻ. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những chương trình tiếp theo trên các nền tảng của FBNC nhé.